Tiền đến đâu hạnh phúc, không có tiền thì đâu hạnh phúc nhá. Không có tiền chấp nhận thương đau đi, không có tiền lấy vợ làm gì, không có tiền yêu con người ta làm gì, không có tiền thì đi chơi làm gì, không có tiền thì giao du làm gì, không có tiền thì đàn đúm làm gì, không có tiền thì si làm gì, đúng không? Đã không có tiền rồi chấp nhận đi, ở nhà ngoan như con cún đi, đừng có si mà làm khổ bố mẹ. Yêu con nhà người ta tiền có đâu mà yêu, đói thối mồm mà móc 7 ngày không có yêu làm gì. Con nhà người ta muốn uống cốc nước mía không có tiền thì yêu cái gì. Con nhà người ta muốn mua cái lọ kia mình không có yêu nó làm gì. Yêu như thế có gì làm khổ con nhà người ta. Mình biết thân biết phận chứ, mình phải biết mình là ai, mình phải thay đổi đi, mình phải suy nghĩ học tập tốt để kiếm tiền, mình lao động thật tốt kiếm tiền rồi khi nào có người yêu hẳn, khi nào mà mình no được cho cái bản thân mình đã, mình kiếm được đồng tiền mình đổ vào cái lỗ mồm mày đã, không phải tiêu tiền của bố mẹ, không phải tiêu tiền của ai đã, không phải vay mượn hàng yêu thì nó mới có hạnh phúc.